Alright, welcome to another correction of writing videos by IELTS Johnny. And so in this video, I and my class, IELTS 33 combined with 35, hopefully they're gonna graduate soon, in about a month or so. And this class, they are dealing with Cambridge 14 practice test book, academic. Test 2, writing test 2. And this is exactly what we are going to do today. And I'm going to correct their writing. So this class, well, they have done this essay without looking at my videos. Some of them actually did watch the video, but some of them didn't. And after watching the videos again to correct their mistakes, of course, this is what they have. Okay, 3 essays. 3 essays without any issue, I guess. So let's try to correct it. Ở video này mình sẽ sửa bài writing của các bạn lớp mình. Thì đây là cam 14 Practice Test Academic Test 2 Writing Test 2. Và các bạn đã làm bài này mà có bạn thì đã coi video rồi, có bạn thì chưa coi video của mình để sửa. Thì wow, hy vọng các bạn làm tốt. Okay, some people say that the main environmental problem of our time is the loss of particular species of plants and animals. Một số người nói rằng những cái vấn đề môi trường lớn nhất, vấn đề môi trường chủ yếu nhất của thời đại chúng ta là sự mất mát của những cái giống loài cây cỏ và động vật cụ thể nào đó. Others say that there are more important environmental problems. Một số người khác nói rằng có những cái vấn đề môi trường còn quan trọng hơn. You have to discuss both these views and give your own opinion. Các bạn phải discuss cả hai cách nhìn nhận này, phải bàn luận, tranh luận cả hai cách nhìn nhận này và cho nhận định các bạn. So you should discuss these views equally, okay, in this essay. Phải bàn luận cả hai cách nhìn nhận này một cách mà đồng đều nha. Okay, so let's talk about, let's look at Miss Nguyen's writing first. Let me make it bigger so you can read it. The loss, the extinction. Đúng rồi, mất mát tức là nó tuyệt chủng. The loss is nearly the same as the extinction. The extinction. Environmental problem is environmental threat, okay. But we face today, okay, this is something that makes the essay sound less formal because we use we in here. Chúng ta xài cái đại từ nhân xưng we ở đây, nó làm cho cái bài nó kém trịnh trọng, nên là làm cái nào thay đổi đây. So, it's the biggest environmental threat. It's the biggest environmental threat today or in this modern era. In this modern era, trong thời hiện đại này. Một số người tin rằng sự tuyệt chủng của những giống loài này là vấn đề môi trường quan trọng nhất trong thời hiện đại này. So in this modern era, it seems better. While others would claim that other problems are more pressing. Một số vấn đề khác thì là nó cấp bách hơn. So if they are more important, of course they are more pressing, isn't it? Near the same. Nếu mà chúng quan trọng hơn, tức là nó cấp bách hơn. Yeah. Good. Personally, I do agree with the latter point of view. Okay, you can do this, no problem. And you say your opinion right here. So if you support that there are more environmental problems, then you should write a bit more for the latter point of view, you know. Nếu mình ghi là mình ủng hộ cái luận điểm sau thì mình phải viết nhiều hơn cho cái luận điểm thứ hai, luận điểm mà có nhiều vấn đề môi trường quan trọng hơn á. Okay, there's no doubt that the fauna and flora. Fauna means of course animals. Flora is of course plants. The fauna and flora help in maintaining plant system on Earth.
Trái đất, người ta không nói là con trái đất, cái trái đất, chiếc trái đất nha, cho nên không bảo từ giờ đằng trước. So basically, Earth, it just say Earth, not the Earth, you know. On Earth. For the loss of each of them. Certainly poses a great challenge. Sự mất mát của mỗi cái trong chúng nó thật sự là nó gây ra một cái gánh nặng hay là một cái thách thức lớn. Poses a great challenge. Poses a great challenge. People say that present a great challenge, I think. Present a problem, present a challenge. But we say poses an issue, you know, you remember that one? If you look at vocabulary book, and unit 13, no, not 13, it was something with problems, I think, I remember. Let me check. It was actually later, like units, yeah. Bài 14 á, it's actually unit 14, urbanization of vocab basics. You can see that we say challenge is basically I think deal with a challenge, or we don't say poses a great challenge. I think it sounds a bit weird. Nghe nó hơi kỳ kỳ. Yeah. We say poses an issue or poses a problem, but I think present a great challenge sounds better. Nghe nó có vẻ ổn hơn nếu mình ghi là present a great challenge. I think presents. Certainly presents a great challenge. The diversity of the ecological system will be broken. There's a problem with the logic here, I think. So the loss of each of them certainly presents a great challenge. And then the sentence after that, you say the diversity of the ecological system will be broken. Is that a great challenge you're talking about? Yes. Cái này là cái challenge mà Ngân đang nói đến, không, isn't it? Yeah. As likely to have a, what is likely to have a domino effect? Nó thiếu chủ ngữ như này nè. So there's no subject here. What is likely to have a domino effect? Will be broken as it is likely to have a domino effect on the fragile ecosystem. We say the diversity of ecological system will be broken. Sự đa dạng của hệ sinh thái sẽ bị phá vỡ, bởi vì nó có tiềm năng có một cái tác động. Tại vì nó có tiềm năng có một tác động mà như là domino, tác động liên tục ảnh hưởng những cái khác lên trên cái những hệ sinh thái mà dễ vỡ mong manh khác. Basically, when we say likely, we need to have like it is likely or something like that, you know. It is likely.
it's a part of a structure, you know, it is common, it is likely, it is feasible, it is probable that, something like that. Nó là một phần của cấu trúc luôn rồi. It is likely, it is probable, it is something. Which causes, you do not need to use past tense in here, you know, because we are talking about, like, you know, general facts, general things. So basically just present simple, okay? Cứ dùng từ hiện tại đơn đây tại vì mình đang nói về những cái sự thật hiển nhiên, nói về những cái logic bình thường, chứ không phải là kể chuyện. We're not like trying to tell a story in the past, you know. So no, don't use past tense in here. More severe damages to cause more severe damages. We normally say damage, thiệt hại, as a singular noun. I think I don't think we normally use damages. I think maybe just say cause more severe damage is okay. It sounds much better and this is more natural. Nó nghe tự nhiên hơn nhiều nếu mình ghi là thiệt hại, gây ra thiệt hại nặng nề hơn, damage thôi. To all species, including human beings. Okay. So this is a first challenge, isn't it? Đây là cái challenge đầu tiên đúng không, Miss Nam? Nêu một cái challenge này thầy. Rồi so em nêu cái nguyên nhân của nó. Rồi cái hệ quả. So this is, what does this sentence serve? What is the meaning of the sentence? Cái câu này ý của nó để làm gì? Cái câu này cái mục đích nó để làm gì? The excessive deforestation, you know. So this is a cause, right? Yeah, the cause, rồi ở dưới là effect, giống như là cái hệ quả. I see. So this is the effect. Okay, so this is the cause. Illegal hunting, we basically use the word poaching. You can use the word poaching or illegal hunting, it's okay. They are synonym, you know. Từ đồng nghĩa, they are synonymous. Mang tính đồng nghĩa. Two typical causes. To the verge of extinction, very good. Đến bờ vực của sự tuyệt chủng. To the verge of extinction, very good. Moreover, this development will hurt farm yield. Will hurt. Hurt, basically, it's spoken language. Nó là văn nói nha, nó sẽ gây hại, gây đau, gây thiệt hại với cái gì đó. Hurt is actually, I think, quite spoken language. Will hurt farm yield. Well, will I think we should change this verb to something else. Will will be detrimental, or will be will be detrimental to farm yield, sẽ gây ra tác hại đối với lại cái sản lượng của nông trại ha. Will be detrimental to farm yield as many animals. I think will be detrimental to farm yield. As many animals will become vermin. Vermins, it's a word that means pest, you know, like bad insects and things that eats on your crops and damage your agriculture produce. Vermin, những con gây sâu hại, nó bằng chữ pest đó. Pets, like pest. Vermin or pest.
to destroy farm produce. Okay, produce, good, very good. Sản vật nông nghiệp, very good. This ultimately will lead to food scarcity, sự khan hiếm lương thực all over the world. Are you sure this one will lead to food scarcity? This is not something that will surely happen, you know, because the humans always have a way to counter that. Con người luôn có cách để chống lại nó, chứ nó đâu có chắc chắn là nó sẽ dẫn đến đâu. So maybe I think it's better to use a modal verb here. Good. Might. Or might, yes. Nên dùng một cái động từ khiếm khuyết ở đây để mà làm mềm mại cái thông điệp và nó nhìn phải khách quan hơn. Nhớ cái này nó nghe khách quan hơn, với lại nó nghe nó mềm mại cái thông điệp hơn. Ý thôi, đâu phải chắc chắn lúc nào sẽ dẫn đến sự khan hiếm lương thực đâu. Okay. Besides, climate change caused by human activities is even are rising. So you are using present continuous to say that this is a trend. Mình dùng hiện tại tiếp diễn ở đây để nói về đây là một cái xu hướng đang thay đổi. Okay, good. As global temperatures are rising due to pollution and the greenhouse gas effect. The rise in recent So what is the use or what is the purpose of this sentence compared to the first sentence and the other sentence? Cái mục đích của cái câu này nó là gì so với lại câu trước đó và câu sau đó nhỉ? What do you think? Em muốn nói cái câu này nó có nghĩa là em đang đề cập tới climate change và cái hệ quả kế tiếp của nó là natural disaster. Rồi cái câu kế nữa thì em đề cập tới là cụ thể hơn là những cái hạn hán như là lũ lụt và tsunami, và cuối cùng nữa là hệ quả cuối là ảnh hưởng đến tính mạng con người và những cái thiệt hại to lớn hơn nữa. So this sentence provides extra information, isn't it, compared to the first sentence? Yeah. Thông tin phụ thêm, alright. It provides extra information, so you should use a linking words, like for example, also. Cũng như thế. You should use more linking words, you know, to link ideas together so that people understand like what is the meaning, I mean what is the use of these sentences, you know. Nên thêm từ nối nha, để cho ta hiểu được là cái sự kết nối giữa các câu ý nó như thế nào. Yes. Catastrophic natural disaster have been strongly linked to climate change. Okay, sea level. I think normally we say sea level without S, I think. Increase in subsequent increase in sea level. Mực nước biển hay là những mực nước biển nhỉ? I think we normally say sea level without S. Because it's a general thing we are talking about. Nó là thứ chung chung chúng ta đang nói đến, chứ không phải là những mực nước biển cụ thể nào cả. It's not like a particular sea levels with S, you know. Because we're talking about sea level in general. Chúng ta đang nói về mực nước biển nói chung thôi mà. Sự gia tăng về mực nước biển, chứ không phải là sự gia tăng về những mực nước biển khác nhau. Okay, ultimately, cuối cùng là changeable climate. Cái khí hậu mà nó có thể thay đổi này. The word changeable here, it's not really appropriate. Cái từ mà có thể thay đổi này nó không có phù hợp lắm trong cái ngữ cảnh này. The changeable climate, is that like it can change according to what you want? Changeable là nó có thể thay đổi tùy vào ý mình muốn. I think it's changing climate. It's not changeable.
It's changing. Because when you want to say that, okay, this is changing right now. Mình đang muốn nói là đây là một cái khí hậu đang thay đổi bây giờ này. Cái changeable là có thể thay đổi. Cái khí hậu mà có thể thay đổi này nó không có phù hợp lắm với cái ngữ cảnh này, vậy know? Nó không đúng cái trường hợp này. When you say changeable climate, it's not really appropriate in this case. It's a changing climate because the climate right now is changing, isn't it? Yeah. So you use changing as an adjective. The changing climate. Okay. Hậu quả là cái môi trường khí hậu đang thay đổi này. The changing climate also leads to more frequent occurrences of droughts. Nó cũng dẫn đến những cái lần xuất hiện thường xuyên của những cái hạn hán, droughts, floodings, tsunamis, hurricanes, and blizzards, resulting in. Okay, so basically this one give information about what? This is a contraction of relative clause. Đây là một cái sự rút gọn mệnh đề quan hệ. Which result in thousands of deaths. Which result in thousands of deaths. But that relative clause, what does it refer to? Cái mệnh đề quan hệ rút gọn này nó nhắc tới cái gì? Is it only about blizzard? Or is it all of these things? Một loạt cái mà vừa kể. We need a comma. Yes, so we need a comma here. This is a very important comma. Đây là một cái dấu phẩy cực kỳ quan trọng nha. Because it basically separated this indefinite relative clause. Contracted indefinite relative clause. Nó phân cách cái mệnh đề quan hệ không xác định mà được rút gọn này với cái phần đằng trước đó. Mệnh đề quan hệ xác định nó dùng để mà cho bổ nghĩa cho nguyên cả một cái đống đằng trước này luôn, cái ý này luôn, chứ không chỉ là một cái từ ngay trước mặt nó. You know? So this comma basically is very important. Cái dấu phẩy rất quan trọng này. Basically it tells people that this one, okay, this one is an extra information. Cái dấu phẩy nó cho biết là cái thông tin này là thông tin phụ thêm nè. And it is a indefinite relative clause that has been contracted. Và nói ta biết được đây là một cái mệnh đề quan hệ mà đã được làm rút gọn để bổ nghĩa cho nguyên cái cục đằng trước này. That's why I think this comma is very important, you know. And billions of dollars in damage. I think damage, not damages. Let me check. Let me check the word damage. Harm or injury is uncountable, you see. Normally damage is uncountable. It's harm or injury, không đếm được nha. Well, we have damages plural, means like the money that is paid to someone by causing some injury or loss. Những thiệt hại mà bị gây ra bởi một cái bên nào đó, tiền đền bù. So basically damages here means like it's like a compensation money for something, tiền đền bù. I think. But this one is not like a money that has been compensated for something. This is just a loss, you know. This is not the same case as this one. Nó đâu có cùng cái trường hợp như tiền đền bù như thế này đâu. Mà nó chỉ là thiệt hại nói chung thôi. So resulted in thousands of deaths, injuries and billions of dollars in and billions of billions of dollars lost yearly, I think. Let's just say billions of dollars lost yearly.
và hàng tỷ đô la mất đi hàng năm. And billions of dollars lost yearly. Or if you want to say, you can just say in damage without s. Hàng tỷ đô la về thiệt hại. Thiệt hại nói chung thôi. It's a general damage, you know. So, uncountable. Không đếm được nè. If the global temperature is continuously warming in space, we say the global temperature is continuously increasing. We don't say the temperature is getting warmer, you know. Chúng ta nói là nhiệt độ thì nó tăng hoặc giảm, chứ chúng ta không nói là nhiệt độ nó ngày càng ấm. Chúng ta nói quả địa cầu ngày càng ấm, chứ người ta không có nói là quả địa cầu ngày càng tăng. Ta nói là, you know, you understand what I mean, right? We say temperature increases. Phải bỏ từ temperature. If the globe is continuously warming at this pace. Nếu cái trái địa cầu, if the globe is continuously warming at this pace, this planet may become unsafe for humans to dwell in the future. Hành tinh này, nếu mà cái quả địa cầu này nó tiếp diễn, nó nóng lên ở cái nhiệt độ này, hành tinh này có thể trở nên không còn an toàn cho con người để sống trong tương lai. Obviously, climate change is a greater threat than the extinction of wildlife. Rõ ràng rằng biến đổi khí hậu là một cái mối nguy cơ lớn hơn là sự tuyệt chủng các giống loài động vật hoang dã. This one presents a quite strong opinion. Cái này nó đưa ra, cái bạn đi câu này nó đưa ra một cái nhận định khá là mạnh mẽ. Okay. I mean, nếu vậy thì em thêm từ climate change is likely greater. Likely thì nó có tìm ra kiểu có khả năng. But then all of your ideas here point to the fact that it is really dangerous threat. Tất cả những cái luận điểm của Ngân đưa ra này nó có vẻ nó quan trọng và nó có vẻ thuyết phục hơn nhiều. Cho nên là chỗ này ghi obviously cũng được, no problem. Basically all of your points here that you presented, it sounds convincing. It sounds very convincing. So you can say obviously this is something you can see easily, isn't it? Mấy luận điểm này đều nó dễ nhìn thấy quá. Cho nên có phải là cuối cùng này mình ghi là dễ dàng thấy rằng gì đó. Nó nghe hợp lý. Nó nghe lại hợp lý. And then okay, this one is how many words? 118. This one, 118. Doesn't make sense if you choose the second one, you know. Cả hai đoạn này độ dài bằng nhau hết. Nhưng mà sẽ không có make sense nếu mà Ngân chọn cái đoạn thứ hai. Nếu vậy là thêm một câu để I think it's better if you split this one here, like split this one into another paragraph, and then try to build up this one, like to make it sound more convincing that climate change is a greater threat than the extinction of wildlife. Nên xây dựng cái đoạn này thành một cái đoạn lớn hơn chút xíu để mà nó làm rõ thêm, nó ủng hộ thêm cái ý luận điểm thứ hai. I think so. Because if you look at this part, you say that the globe is continuously warming at this pace. You're talking about global warming now, which is one major problem. It's something that, you know, separate from the other things we said before, right? No, it's not exactly separating. You talk about changing climate here. But the changing in climate is different from global warming, you know.
cái sự thay đổi khí hậu ở cái câu ở cái khúc này nó hơi khác với lại cái sự nóng lên toàn cầu chứ, nó là hai thứ khác nhau. Maybe I think we should build more here. She mentioned more about the extinction of wildlife. Wildlife? No. What I mean is that if she support the latter view or the view number 2, she should have written more about that, about this one. Yes. Tại vì Ngân kêu Ngân ủng hộ ý 2, tức là Ngân phải viết nhiều hơn về cái ý số 2 này, I think. So maybe I think you should build more in here. Like write more about this one. Write more about like global warming or something like that. And then you can conclude with an obviously climate change is a greater threat, something like that. Và sau đó thì Ngân có thể mà kết luận là một câu obviously gì đó. Please build this one up. There you go. You need to do this. Yeah. Okay, and then in conclusion, the loss of biodiversity is certainly an important issue. Climate change itself, it's ripple. Wait, ripple effect. Ripple or ripple? Ripple. Giống như là hiệu ứng giọt nước này, một cái rớt xuống là nó dẫn đến nhiều cái khác nữa. Let me check this one. It's a ripple Em or hình ripple. dung cái climate change nó giống như cái hiệu ứng giọt nước đó. I know, but I'm just trying to see if the ripple. This is a ripple. Small wave on the surface of water. Những cái loang theo kiểu mà sóng trên mặt nước á, nó là ripple effect. But what we talk about, I don't think it's called ripple. I don't think it's called a ripple. It's a ripple, Sai. Hai cái P, yeah. Ripple effect. You see, if we pronounce it wrong, you might write it wrong as well. Yeah. Nếu mình phát âm mà sai thì mình cũng viết và nói sai luôn. You see, ripple Còn có ripple nó lại gì thầy? It's a rifle. Rifle nó lại gì thầy? Or maybe basically, I think it's called riffle. Riffle is to look quickly through the pages of a book or magazines. Đọc lướt của sách hoặc là tạp chí. Like basically riffle through a stack of papers. Riffle through a book. Like for example, Quen miệng rồi đọc, rồi viết ra mà thấy thông báo lỗi thì nghĩ là đang đúng. Okay, this is what I riffle through is here. I'm referring through. Đọc lướt qua. And we also have another word that look very similar to that with one F. Một F nè. Nó sẽ ra cái này. This is a rifle. Rifle. Một khẩu súng trường. It's a rifle. You see, there's so many words that look the same, but they are not the same. But it's very easy to mispronounce them. Rất là dễ để mà có thể đọc sai, đọc nhầm chúng. Okay, that looks good. Nhìn kết luận của bạn Ngân rất là ổn luôn á. Nhìn kết luận nè, sự mất mát của cái sự đa dạng sinh học. Well, is it the same as loss of particular species of plants and animals? That is the same as the loss of particular of biodiversity. No? Sự mất mát giống loài, cây cỏ, động vật nó cũng gần đồng nghĩa với sự mà mất mát của sự đa dạng sinh học. Và sự mất mát của đa dạng sinh học thì rõ ràng là một vấn đề quan trọng. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu chính bản thân nó và những cái hiệu ứng mà như giọt nước, những cái hiệu ứng mà lan tỏa của nó thì nó là những cái thách thức còn nguy hại hơn nhiều, bởi vì chúng có thể gây ảnh hưởng đến sự tồn tại của những sự sống như vậy đó. So lives here, it's a correct usage of lives. Sử dụng cái lives là chính xác này. Okay, now some individual argue that
Certain orders, một số người nhất định khác. Do you really need to say certain orders? Just orders fine. Whereas others think that there are other. Mặc dù một số cái giống loài động vật và cây cỏ nó đã biến mất trong cái thời điểm mà nó tạo ra một vấn đề trong cái gọi là vòng đời. Wait, this relative clause, what does it refer to? Cái mệnh đề quan hệ này nó bổ sung cho cái gì? Is it it refers to the time or it refers to the whole thing here? I think it's the whole thing. Like I remember, it's the Very whole important thing. comma here again. Một dấu phẩy rất quan trọng ở đây. You see, indefinite relative clause, mệnh đề quan hệ không xác định. Deadly silence. Remember something? Cuộc sống hay là cái cuộc sống, chiếc cuộc sống? Cuộc sống. There's no the in here. Basically, Okay. life. We say life. We don't say the life or the life. Be careful. Nhưng mà thật sự mà ta muốn nói là có thể ảnh hưởng đến mạng sống của con người, đúng không? Hay là gây nguy hiểm đến cuộc sống con người, cái nào? Is it human lives or human life? Có nghĩa là cả hai. When we say dangerous, we say dangerous to the lives. You know, if they are alive or they are dead. So we say dangerous for the lives of human being. Nếu mình nói nó nguy hiểm thì phải nguy hiểm cho mạng sống, chứ không phải nguy hiểm cho cuộc sống. You know, lives này mới đúng nè. Which may be dangerous for the lives of human being. Cái câu này nó đưa ra cái hàm ý của bạn là bạn ủng hộ nè. Các bạn coi nè, ủng hộ cái gì nè? Mặc dù một số cái giống loài động vật và cây cỏ nó đã biến mất trong khoảng thời gian within the time, mà nó the time gì? Within the time, what do you mean the time? What do you mean within the time? I don't understand it. Trong một khoảng thời gian gì? It's not clear over here. Kiểu trong một thời gian ngắn đấy thầy. Within a short time. Within a short time. You need to use present perfect because you are talking about things that happened from the past and affecting unto the present. Mình đang nói về những vấn đề nó diễn ra trong quá khứ và nó ảnh hưởng đến cái hiện tại luôn. Phải dùng hiện tại hoàn thành. We need to use present perfect in here. Present perfect, you know.
Mhm. Ok. Các bạn coi cái ý này của các bạn, của bạn Dương đi. Mặc dù một số cái giống loài động vật và cây cỏ nó đã biến mất trong một khoảng thời gian ngắn, phẩy mà tạo ra vấn đề trong cái vòng đời. Có những cái vấn đề quan trọng đáng kể khác mà có thể gây nguy hại, gây nguy hiểm đối với mạng sống của con người. But when you say there are other significantly important problems, then you mention these things are equally important as this one, isn't it? Nếu mình nói là có những cái vấn đề quan trọng đáng kể khác, tức là mình coi như cái này nó bằng với lại cái này rồi. Tức là hai bên bằng nhau. And then you mean that the two are equal, you know? Well, but you can say that, of course, you can choose to be in the middle, of course. You can choose to be in the middle, of course, you can do that. Because look at this question. They say discuss both these views and give your own opinion. They did not ask you whether you agree to first view or second view. Cái câu hỏi nó kêu là mình discuss cả hai cách nhìn nhận và cho nhận định cá nhân của mình. Thì mình hoàn toàn có thể chọn là tôi đã thấy cả hai đều quan trọng cả. Đều được mà. Nhưng mà đã chọn cái gì là phải biết tuân theo cái đó nhé. Like, you can of course discuss both these views and give your own opinions. You can choose to be in the middle, of course, after you have discussed these views equally. Mình hoàn toàn có thể chọn đứng giữa ngay khi mà mình đã bàn luận cả hai bên đều nhau. Like, okay, on the one hand, disappearance. Yeah. Một mặt thì cái sự biến mất của những cái giống loài động vật và thực vật nó đã gây ra giống như nó gây ra sự náo loạn, nó làm loạn cái vòng tự nhiên, cái vòng đời tự nhiên, the natural life cycle. By this I mean, oh my god, by this I mean, Văn nói spoken language. Rồi đó là kiểu gì thầy, con cũng suy nghĩ ra nổi. How could Mình you có biết như thế. By this I mean, trời ơi, vậy bao nhiêu rồi? Bằng cách khác, how do you say, nói cách khác. In other words. Oh my god, this is like how many essays already? This is like this is the 20th essays that I fixed for you, Mr. Dương. Đây là cái bài số 20. Yeah. Bài số 20 thầy sửa cho em rồi nha. How could you make this mistake again? I'm just don't remember about it. You just have to pay more attention, that's all. And try not to push my essay, try not to push my workload to the end and do it before the lesson, you know. For that, I feel less important. I feel like I'm not appreciated enough. If you just push my things to the end and do it at night or something like that. There are chances of an increase in population of their prey. Con mồi của chúng. Những con mồi, đúng không? Because there might be many preys, you know. It's an uncountable noun. But let's see if it's countable too. I think that's just uncountable. Okay, prey. Của con mồi của chúng. Có những cơ hội có một sự gia tăng về quần thể của những con mồi của chúng.
completely lost here, people can understand that you lost your way. Completely. Con người ta có hiểu lầm cái chỗ này là hoàn toàn bị lạc nha mọi người. Cho nên cái chữ lost này thì nó gây ra hiểu lầm. So that's why I think lost here can means like they are gone forever, or they lost their ways, their direction. So that's why don't use word that can produce confusion, you know, đừng có dùng cái từ mà có thể gây ra hiểu lầm nha. When some species become completely extinct, trở nên hoàn toàn bị tuyệt chủng. So it goes together and become extinct. Become completely extinct, trở nên hoàn toàn tuyệt chủng. So it goes together, nó đi cùng nhau á. Chances this might not be good for the other small animals, and in this way the whole cycle will be disturbed. Điều này có thể không có tốt cho những cái động vật nhỏ khác, và trong cái cách này nguyên cả một cái chu trình nó sẽ bị giống như là bị ngán ngang, nó đang vận hành tốt tự nhiên nó bị phá vỡ. Thì bị phá vỡ. For example, the extinction of tigers is a major part in a major part of the world or major parts of the world. Sự tuyệt chủng của những con hổ, con cọp. Major part, I think. Trong những phần lớn trên thế giới hay là trong một phần lớn trên thế giới? In major part. Because there are many major parts in the world. Yes. Oops. I'm not used to this Windows 11 actually. Windows 11 is weird. Has become crucial and has become crucial and damaged and has become crucial and has damaged, right? Đã trở nên tối cần thiết và đã gây thiệt hại. Okay, so has become crucial and has damaged the natural life cycle by around 10%. Don't use around, okay? Approximately. By approximately 10%. Bởi xấp xỉ 10%. According to a survey conducted by the World Health Organization or WHO. Is it the World Health Organization? It's the World Health Organization, yeah. So it has the in there. Nó có the nha. By the WHO, the WHO. But I don't think you should use abbreviation here. Không nên sử dụng viết tắt trong IELTS nha. The World Health Organization. In my opinion, this problem is not significant. You do not have to state your opinions here, you know. Try not to use so many words that belongs to personal pronouns in your essay, okay? Ráng đừng có dùng nhiều cái từ mà gọi là đại từ nhân xưng ở trong bài nhé. In my opinion. Okay. Instead of using that one, how can you hide away these personal pronouns? Có cách nào để mà giấu đi những đại từ nhân xưng hay ý của mình không? In my opinion. Personally. No. Personally have to go with I after that. Về mặt cá nhân nó phải đi với chữ tôi đằng sau đó nữa. Well, basically, personally means to imply that I will agree or disagree. Oh, okay.
Okay. Cái chữ personally vốn bản chất của nó đã có nghĩa là về mặt cá nhân là tôi sẽ làm gì đó. Nó giống như nó hét lên một cái chữ là về bản thân tôi nè, tôi sẽ làm gì đó nè. Nó giống như hét lên một cái chữ như vậy đó. So the word personally is not a good idea to use personally in here, in my opinion. Rõ ràng rằng, clearly, rõ ràng rằng vấn đề này không có đáng kể. When you say clearly this problem is not significant, you are stating an opinion of yourself indirectly, and you did not use a personal pronouns. Khi mình nói rõ ràng rằng vấn đề này không có đáng kể, tức là mình nêu ra cái ý kiến cá nhân của mình rồi, nhưng mà mình lại không có trực tiếp làm điều đó. Mình cũng không dùng đại từ nhân xưng để nó làm giảm cái độ trịnh trọng. Đó, thấy không? Clearly or obviously, you can use the word obviously like what Miss Ngân did. Does not impact consequently on the environment. Wait, you are using impact as a verb. Mình dùng impact như là một động từ, thế này không có giới từ nha. So if you use impact like a verb, there's no preposition over here. Okay. Does not consequently impact the environment. Nhớ không? Affect something, không phải affect do something. It's affect something, not affect to something. So if you use impact, it's the same thing. If you use impact like a verb, it does not have a preposition after that. So it impacts the environment, not it impact on the environment. But if you use impact like a noun, it does have an adjective. It does have a preposition on. Nếu mình dùng impact như là danh từ, chắc chắn nó phải có cái mạo từ, nó phải có cái giới từ đằng sau, giới từ on đằng sau. Like for example, it does have an impact on the environment. Nó có một cái tác động lên trên môi trường. Lúc đó là có giới từ on nha. But here, you use impact like a verb, so no preposition. Chỗ này mình dùng impact như động từ, không có giới từ nhé. Cơ bản đó là cái cơ bản đó nha. This is the basic thing. And there are very effective ways to preserve these animals and plants. Và có những cái cách rất hiệu quả để mà bảo tồn những con động vật và cây cỏ. Of course, it does impact the environment because you say it's 10%. 10% is still 10%. It is not insignificant like what you said. 10% ảnh hưởng vẫn là một cái gì đó đáng kể, vẫn là một cái gì đó. Chứ không phải là 10% là không đáng kể đâu nhé. Nó vẫn là cái gì đó. 10% is still 10%, you know. Money is money. Damage is damage. It is there. It is not negligible. Không có gọi là bỏ qua được đâu nhé. 10% vẫn là 10%. This does not consequently impact the environment. Of course, it does consequently impact the environment, but not too much. Chắc chắn nó vẫn ảnh hưởng, nhưng mà nó không ảnh hưởng nhiều thôi. Because it does not consequently impact the environment to a large extent. Nó không ảnh hưởng đến một mức độ lớn thôi. It does not impact the environment to a large extent. Okay, when you say it does not impact to a large extent, you did not basically ignore the fact that there's a 10% damage. But then you also say that it is not that significant to talk about. So that leads to
This one. Khi mình nói là nó không ảnh hưởng đến mức độ lớn, tức là mình không có ignore, mình không có bỏ qua áp dụng 10%. Nhưng mà mình cũng có hàm ý là gì? Nó không đáng kể lắm. Em hiểu không? Về cái logic em vẫn có vấn đề ở đây. There's still a lot of logic problem in here. Okay. Okay, on the other side of the coin. What? Mặt khác của đồng xu. We don't say on the other side of the coin, you know, we say on the other hand. Vẫn được lặp lại được à thầy? Where? On the one hand, on the other hand. Yeah, you can do that. On the one hand, on the other hand. Why not? It's a different paragraph now. Hai đoạn khác nhau mà. Lặp lại xíu đâu sao đâu. If it's far away from the previous word that you use, you can repeat it, no problem. Nếu mà nó xa cách nhau, khoảng cách giữa hai từ nó xa nhau, mình vẫn thể lặp lại cùng từ được mà. What's that? The amount of CO2 emission, okay? Okay. Cái chỗ này có dấu phẩy nè. Tại vì nó bổ nghĩa cho nguyên cả một cái ý đằng trước. This relative clause, indefinite relative clause, give information about the whole thing before that, you know. Nó bổ nghĩa cho nguyên một cái cục đằng trước này chứ đâu phải chỉ riêng chỉ environment nha. So that's why this comma is essential. Tối cần thiết, cái dấu phẩy này cực kỳ cần thiết nha. Wait, Bắc cực và Nam cực là hai cực này. North Pole and South Pole are plural already. The North, the South and North Poles ice cap. Khi mà nó plural như thế này rồi thì mình dùng cái sở hữu cách chỉ có một dấu phẩy thôi, không có phẩy s nữa. When you have a plural noun like this already and you use possessive apostrophe s, you do not put apostrophe s but you use an apostrophe after that only. Mình dùng cái dấu phẩy sở hữu ở này thôi, không có dùng phẩy s nữa. Nếu mà cái danh từ trước đây nó là một danh từ số nhiều như thế này, có s sẵn. Okay. Ice cap. What did Ice cap and iceberg. As a result, the sea level is continuously rising. Comma, this is important again. Dấu phẩy này quan trọng nè. Which leads to the drowning of many islands. Well, we don't say drowning island, you know. We say the island sinking. Drowning is used for basically animals that cannot swim. I mean, they cannot survive well in the water. Cái chữ mà bị chìm, bị chìm theo kiểu mà chết đuối á, drowning là chết đuối á, chìm chết đuối á, mình dùng cho những cái động vật, còn cái con nào mà nó không sống được dưới nước. Còn cái hòn đảo thì mình sẽ dùng là cái kiểu chìm mà theo kiểu sinking. It's not sinking, it's not drowning, it's sinking, you know. Okay. Have you heard about the sinking of ships? Đắm tàu. We say island sink, but we don't say island drown, you know, because island is not an animal. Đảo đâu phải động vật đâu mà drown, mà chết đuối. The sinking of many islands. Nó chìm xuống, những hòn đảo nó chìm xuống. It's a sinking of many islands, you know.
a good reference to this. Good reference to this is that Japan is sinking down. It's sinking by 1% per year. Okay. You don't say sinking down because when you sink, you go down already. Mình chìm là mình đi xuống rồi, không cần phải có chữ down nữa. Well, so we say sinking, and then by 1% per year. Một cái khoản chìm, một cái khoản 1% một năm. Oh, so after like 100 years, we will no longer see Japan. Wow. Là sau 100 năm chứ không thấy Nhật Bản ha. No more anime. No, no, it's so sad. No more anime. No more Japanese culture. Wow. Stanford University. These problems may have a major effect on the future human beings. So these problems. Lặp lại chữ these problem nè. Repeat the word these problem there. So they should be taken seriously. They here refer to these problems. So, you know, it can be there. It is not treated like a personal pronoun. Cái chữ they đây là một cái từ để tham khảo nhắc lại cái chữ these problems. Cho nên nó không bị tính như là đại từ nhân xưng ở đây. And so it can still be there. Cho nên nó vẫn có thể nằm ở đây được. Alright. We don't say rising up, we say rising. Tức là cái bài này em ủng hộ cái gì nó không có rõ ràng lắm. Like this essay, what are you trying to support? Which view? It's not clear. What are you trying to say? It's not clear. Mr. Young, say it. Speak, please. What are you trying to support in this essay? It's not clear. I mean, first body paragraph you say that, okay, this is not significant. Okay, this problem is not significant. And then second paragraph, you say these problems have major effect on the future of human being. So, is that you are trying to support the second view? Yeah. Cái đoạn đầu tiên em lại ghi là cái vấn đề này không có đáng kể lắm, cũng chẳng ảnh hưởng mấy đâu. Còn cái đoạn thứ hai của thân bài em lại ghi là vấn đề này là một vấn đề lớn trên tương lai của con người. Vì không lẽ em ủng hộ cái thứ hai mà trong khi đó cái mở bài em lại ghi cả hai cái đều quan trọng. Vô lý không? You see the logic problem here? Okay. In the opening, you say that, okay, they are both significantly important, so they're equally important. But then, in the body paragraph, this one you say, this is not that important. But on the other one, you say, okay, this is major effect on the future of human being. So they're like this, you know. In the opening, you say like, okay, they should be equal, but then on the body, you like, you know, they're not equal. You see the logic problem here? Có thấy vấn đề logic này không? Okay. And in conclusion, though, the extinction of some type of flora and fauna has an impact on. Cấu trúc nha, đây là điểm cấu trúc nha. Basically, it's task response, okay? This is a task response problem. Very, very important.
Am I on the line? Your conclusion also state that they are equally important. Cái ý của cái conclusion này nó cũng gây ra người ta hiểu là cả hai đều quan trọng. Nào em đọc đi. Kết luận, mặc dù là sự tuyệt chủng của một số loại động vật, một số loại thực vật và động vật đã có tác động lên trên cái gọi là chuỗi thức ăn tự nhiên, những vấn đề quan trọng, những vấn đề chính, ví dụ như là nóng lên toàn cầu, cũng nên được người ta coi nghiêm túc, cũng nên được người ta xem xét nghiêm túc, bởi vì tương lai của con người đang bị đặt vào bàn cân, đã on the line. Ủa, ý vậy là cả hai đều quan trọng ngang nhau, nhưng mà tại sao cái body em lại làm khác quá vậy? You see, there's a huge problem with logic between your body, your opening, your conclusion, and the two body paragraph. Huge logic problem. It's a task response problem, you know. So that's why I think your essay, well, it drops down to band 5.5 because there's a task response problem, very big one. Đó là lý do tại sao mình nghĩ có thể bài bị rớt xuống band 5.5 hoặc là có thể bên dưới nữa, tại vì cái vấn đề về lạc đề, cái vấn đề mà nói câu đoạn này đoạn kia nó không có ăn nhập với nhau đó. Và cái đề này nó cũng kỳ cục lắm. It's like cấu trúc cả nguyên cái bài nó không có ăn khớp. I mean, the whole essay doesn't match well, you know. Okay. All right. Okay, I have a question. Yes, please. About the grammar in the last sentence. Why? Because the futures of human beings, why we need S? Because I didn't know that. Oh, Human beings. Yes, can you tell me why we need I think S human beings here? are always with us because we're talking about many humans. Yes. It always Em has tưởng group in là không có S nữa thầy. no. Okay. It đó là cái being từ. is like a whole thing going together. Okay. It's like nhân nguyên cái cục nó đi cùng nhau luôn á, nó thành một cái Okay, I will remember đi chung that. nhau từ trước giờ luôn á. It's like something that has been together, human being with us. Some human beings. Right. Yes. Okay. Miss Yuan, certain individuals think that the extinction of various species. Okay, let me just save some space. More worth considering. We don't say worth considering. More crucial, more important, crucial. more Yep. essential. Yep. We don't say worth considering because it doesn't sound natural for essays. Nó nghe không có tự nhiên trong essay, nó nên worth considering. Yes. So you haven't actually stated what your opinion is. Okay. Okay, I like it. Very good flow of logic. Một cái sự trôi chảy về cái lập luận khá, về cái logic rất là hay. When some kind of animals die out. Cái này nó hơi kém nha. This is a bit off compared to the general structure of your essay. When some kinds of animal let's not say dies out, disappeared. Because you use a verb form disappear, and so this one you can use a noun form disappearance, no problem. Yes. Mình có thể dùng những từ khác, những dạng khác của một từ, no problem.
Okay, I think it's better if we just have a look at this one again, and then let's have 5-minute break, shall we? 5 phút. Yes, for sure. Let's have a 5-minute break, okay? All right, let's continue. Disappear, the disappearance from food chain could lead to a shortage and the food resources. Resources lúc nào cũng S nha. Resources always come with S. In the food resources, nguồn tài nguyên thức ăn hay là những nguồn thức ăn. Nguồn thức ăn. You were meant to say sources, right? Did you? Yeah, sources. But they're predators, which would. We say the food chain without S because this is a general food chain. Đây là cái chuỗi lương thực nói chung. Yes. It doesn't have S because we're saying generally food chain. And the food sources of their predators, which could die due to a Đeo khẩu trang vào, để găng tay vào. What's that? Đi qua xịt xịt vào trong cái khẩu trang với cả găng tay, xong rồi xịt vào điện thoại luôn. Yeah, right. You. That's you, yeah. Remember, you microphone when you say something like that, because we are in a call and we are having via video taping now, so thousands of my subscribers can just see it and they'll be like, huh? You know. Now, however, the decline of several types of animals and plants also mean humans. Food sources. We use the word sources again. Yes. Human food sources seem to be scarcer. Nó dùng được khan hiếm hơn, seems to be scarcer. Well, this is a less common word, nên một cái từ ít thông dụng. Thus, the food prices might be more expensive. We say food become more expensive, but food prices we say will increase or decrease. Be careful. Yes. Giá trị lương thực thì phải tăng giảm, còn cái thức ăn thì nó mới trở nên mắc tiền hơn. Cẩn thận nha. So food price, so the food might be more expensive and less varied. Vì thế thức ăn có thể trở nên mắc tiền hơn và nó kém đa dạng hơn. Less varied. Okay. Nếu mà the food price thì mình chỉ dùng increase or decreases or drop or rises, you know. Okay. On the other hand, some problems in the environment such as climate change are more crucial in the life of some species of plant and animals. More crucial. Okay. So now you're trying to say your opinion that this latter view is more important. Bây giờ Duyên đang nêu ra một cái nhận định cá nhân của Duyên là cái cách nhìn nhận thứ hai này là quan trọng hơn. Yes. Okay, then like some species of plants and animals. So this sentence basically going deep into detail explaining why it impacts ecosystem around and community around the world. Cái câu này ra nó nêu cụ thể là tại sao nó lại ảnh hưởng trực tiếp đến hệ sinh thái và những cộng đồng trên thế giới. Nêu nó giải thích ra rõ ràng. Okay.
Okay, là giải thích lý do là cái nhiệt độ đang gia tăng, mà nó là một trong những cái hậu quả tệ hại nhất của climate change. Okay. And then this global warming extends to devastating heat wave with a million citizens. Just a million citizens. There are many people in the world, around the world that are Yes. affected, you know. So basically, you don't know exact number, do you? You don't know the exact number. Yes. So how we can say it in general? Millions of citizens, because we don't know the exact number. Yes. We have to say millions with S, okay? Okay. Millions of citizens. Millions. Mình dùng những cái con số lớn như thế này mà có S đằng sau để chứng tỏ là chúng ta không có biết được con số rõ ràng bao nhiêu, mình chỉ ước lượng mà thôi. Okay. Millions of citizens losing their home to rising sea level. Okay. So this is the aftermath of that, the result of what you just talked about. Đây là cái kết quả, hệ quả của cái climate change mình vừa mới nói đến. Besides, in a warmer world, most lives will be threatened. Những cuộc sống của những con này hay là mạng sống nó bị đe dọa. I think mạng sống. Okay, so mạng sống okay. Animals' lives be threatened. They are tough to find food and water. This one it's very weak in comparison to other sentences. Cái câu này nó yếu. Okay. Cái câu khác nha. So how can I change? Mình không có nói là chúng khó tìm thức ăn và nước. Thực sự mà nói là cái gì khó? Cái cuộc sống nó làm cho nó khó tìm nước và thức ăn, chứ không phải là chúng làm khó để thức ăn. Vấn đề logic này. This is a logic problem again. The animals are not tough to find food and water, but it is the situation. Tough. It is tough to find food and water. As it is tough to find food and water. Logic problem solved. Vấn đề logic đã được giải quyết. It is tough to find food and water. Chứ không phải là chúng tough, chúng khó để tìm thức ăn. Trong tiếng Việt là chúng khó tìm nước và thức ăn, đúng không? Mà thực sự là cái tình huống nó làm cho nó rất là khó để tìm thức ăn và nước thì đúng không? Đó, vấn đề logic từ dịch tiếng Việt tiếng Anh đó. Vấn đề logic problem again. For example, polar bears could die out as the ice they rely on melt away. Okay, this is a good example. Okay, due to climate change, human and animals can encounter many difficulties in order to survive. Cái chỗ này nó giống như nó mở một cái luận điểm khác nhưng mà em chưa xây dựng. This one sounds like you're opening a new point that you are trying to discuss, but nó không phải là conclusion hết thầy. It's not a conclusion. Nó không phải conclusion cho cái chuyện là climate change gặp nhiều khó khăn để mà sống còn. Yes, because I mentioned about animal lives could be threatened and millions of citizens losing their homes. So let's just say in some. Okay. Tóm lại. So when you use in some, then people understand that you're trying to summarize the whole thing. Okay. Người ta hiểu là em đang tìm cách tóm lược lại tất cả. Okay. Remember, linking words and devices are very important. Từ nối rất quan trọng nha. Để người ta hiểu được cái ý của em muốn nói là gì. In conclusion, both environmental problems are essential. What? Cả hai vấn đề môi trường là tối cần thiết để giải quyết và xử lý. What? Because I want to say like I want to say both environmental problems are essential, but in the last sentence I said that I believe that if the climate problems is improved and the biodiversity will be protected, like cái thứ hai ý con muốn nói là cái climate change nếu mà được thay đổi thì cái luận điểm đầu tiên nó cũng sẽ được cải thiện theo á thầy. So you are trying to yes. If the second one improve, the first problem also improve as well. Yes. Cái vấn đề nó không có tự xôm đó nha.
The problem does not automatically solve itself. It must be solved and tackled. Passive voice. Passive voice. Thể bị động. And tackled. The biodiversity of species, just to make it more clear. Sự đa dạng sinh học của các giống loài đi, cho nó nghe nó rõ ràng hơn. It's just to make it more clear. Biodiversity of species, okay? And then you lack basically you lack linking words again, linking devices, thiếu từ nối nữa nè. Chính vì những vấn đề môi trường này, cả hai cái đều là quan trọng để được giải quyết và xử lý, cho nên nó mới dẫn tới cái gì? Nó mới dẫn tới là tôi tin rằng nếu mà vấn đề climate problem được cải thiện thì cái chuyện đa dạng giống loài nó sẽ được bảo vệ. Yes. You need this one. You need therefore here to link the two sentences together, you know? Okay. But still, this one, it's band 6.5, I think. Mình nghĩ là band 6.5 đấy. Alright. Any question, please? No. Okay, No. if there's no question, I would like to end the video here. Thank you. Khoan. Yes. Xem, em có bổ sung cái câu hồi nãy thầy có đề nghị á, thầy xem lại giùm em luôn cho nó trọn vẹn. So basically you just put this one. Okay. Caused by temperature rises. So this one is a noun, temperature rises, những sự gia tăng về nhiệt độ. In which water is a vital source for survival. Obviously, climate change is a greater threat. Okay, so you just included this one. Oh, I see. Okay, it sounds good. Because this sentence basically explains further why global warming is unsafe for human in the future. Explain further. Cái câu này mục đích của nó là giải thích một cách rõ ràng hơn cái luận điểm này. Okay, good. And then it leads to this one. Okay, it sounds better now. I think Miss Ngon, it sounds better now. But still, I wouldn't give a band 7. I wouldn't. It's just like band 6.5 actually, because there are still so many problems. You know, it's not like up to band 7 yet. No, not really. If I lie, it would be band 7. But I don't want to lie. It's so tough to get to band 7. Not important for me right now. To get to band 7, you know, very long. It takes a very long time to get band 7. But this is only 6.5. Yes. Khó lên band 7 lắm luôn á. Mình không muốn nói dối đâu. Thực sự là nó là thật là như vậy, rất khó lên band 7. Nhiều người cứ kẹt ở 6.5 hoài luôn, cả 2 năm gì đó. Nhưng mà lại có những lớp học cấp tốc đó thầy. Lạ lắm. What do you mean 2 express tháng lessons? 7. Are you trying to talk about express like lesson that only asks for like 2 months and then you can go up to 0 to 8.0 or something? Yes. Before that, I still believe that. You still believe in that? No, but now I think this is so difficult. Just like teachers fold advertising. The truth is never easy to swallow. Sự thật không bao giờ dễ dàng để nuốt vào đâu. It's never easy to swallow, but people need to swallow it to be more mature. Con người ta cần phải nuốt cái sự thật đó vào, chấp nhận sự thật để mà có thể gọi là trưởng thành hơn. Okay, anyway, that's it. Any question? That's it? No. Okay, then say bye. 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 Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn.
nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.